Sangha with great virtues, out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung đến đại đức tận tình, vì đức Pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tin chuyên diệu Pháp luân giao đạo Nam mô. Như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạc lạc, tô chư vô sanh. How much of the blessed, noble, and perfectly enlightened one? Nam mô Saranto Suchedo Ye Alahadi San Miao Samputo Xie. Mô mô Tạc Đắc Tha Tô Ya Đà Ya Alahade Tam Miao Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng shen wei miao fa bai jie wa jie na zhao yu wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, Guno Advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，下面你各位上主师弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ Hòa thượng Thiện Hoa, sư cô quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the 23rd of September, 2012. We are in Rosemead to discuss the Vajra Sutra. This Vajra Sutra, we on slide 309. This is, we are continuing to discuss the quintessential section of this Vajra Sutra. Mình tiếp tục bàn về cái phần chính yếu của Kim Cang này. It's let me reread the sutra text for your for your reference. Okay. The sutra text says, the Bodhisattva Mahasattva should thus produce a pure mind, a mind of purity. You should produce that mind without dwelling in forms. You should produce a mind without dwelling in sounds, smells, tastes, tangible objects, or dharmas. You should produce that mind without dwelling anywhere. This is critical. This is the most famous quote, the most famous line of this sutra. Why? Because this is through this line here that one of the famous Chinese patriarch, the sixth patriarch, became enlightened. He heard someone recite this line and he became enlightened instantaneously. How is that? That no need to seek for enlightenment. He just heard it and boom, he was enlightened.
Where some of us have to look for enlightenment day and night. Some of us have to read a lot of books to seek for enlightenment. Okay? And we fail to realize that enlightenment is inherent in us already. Meaning that we are endowed, according to the Buddha, with the enlightened nature, meaning that we have the Buddha nature, okay? And we have the treasure trove inside of us. And what happens to us is that we get confused through our reincarnation processes. And during the process, we change bodies. We born, we live, we become sick, and we die, and take on the next body, okay? And we age, we become sick, and we die, and so on and so on. And throughout these revolution of the wheels, we became more and more disjointed, disconnected with our Buddha nature, to the point where most of us, ordinary people, become confused. And we forgot about our true identity. That is, we were originally Buddhas. We have the Buddha nature, and yet throughout this migration, throughout these changes of different bodies, we forgot more and more of what we really are about. Let me translate this into Vietnamese. Đang về để vào cái phần rất quan trọng Kinh Kim Cang, phần là ưng sinh kỳ, tiếng Hoa gì, ưng vô sở trụ, nhi sinh kỳ tâm. Cái là cái câu mà nổi tiếng nhất của Kinh Kim Cang. Tại sao? Tại nhờ cái câu này, Ngài Lục Tổ nghe một lần là giác ngộ ngay lập tức. Tuần vừa rồi có người hỏi với thầy là cái giác ngộ là sao? Đang đọc sách rất nhiều, ông này đọc sách rất nhiều. Trước vốn là luật sư, bây giờ mê Phật giáo, đọc sách rất nhiều. Ông nói là tôi đang kiếm con đường giác ngộ. Thì thầy mới nói giảng cho ông biết rằng cái giác ngộ là không phải kiếm, cái giác ngộ là phanh nó ra, nó bị vùi lấp, chứ không phải cần kiếm hết. Tại chúng ta đã có sẵn cái tính giác ngộ rồi. Tại vì luân hồi là từ vô thỉ, thành ra chúng ta quên mất cái kho tàng vô báu chúng ta, cái Phật tánh chúng ta. Chúng ta muốn giác ngộ thì chỉ cần phải bỏ cái màn mê hoặc, sẽ thấy được cái Phật tánh của chúng ta. Okay? All right. So this is the one thing that Buddhism, that differentiates Buddhism from the other religions, in the sense that in Buddhism we believe that all of you are superior, all of you are endowed, all you are no different from the Buddhas. Okay? You are Buddhas to be. We are all Buddhas to be. Okay? And we should not settle for anything less. So Buddhism is very optimistic. Okay? Cái khác biệt của Phật giáo với những tôn giáo khác ở đó, Phật giáo chúng ta tin rằng tất cả mọi người đều có Phật tánh, thành ra cuối cùng trở thành Phật. Không cần phải chịu cái thiệt thòi gì hơn là cái trở thành Phật trong tương lai. Okay? Any questions or comments? Okay. So now, Buddhism also is different in that when we talk about these things, okay, we actually tell you about what is called the principles. And then next we tell you how to achieve it. Okay? The Buddha's instruction, when he speaks
Dharma. This is very precise. He first speaks about the principles that we need to understand, and then in the process, in the part of explanation of principles, he tells us what to do. Okay? And what happens is that his message is multi-layered. That's why it's rather difficult for us to grasp it. That's why we have people like patriarchs who read the sutras and says, okay, so given this is what the Buddha teaches, this is how you ought to go about realizing that. Okay. Now, in this particular section here, this particular section of the Vajra Sutra, the Buddha actually tells us what to do in order to produce a mind that dwells nowhere. How does he say? He says that you should produce a mind without dwelling in forms, without dwelling in sounds, smells, tastes, objects, or dharmas. That's how you produce a mind that dwells nowhere. Trong cái phần này, Đức Phật nói sinh một cái tâm mà không trù bất cứ chỗ nào, là Phật giảng rất rõ ràng. Quý vị trù là tại quý vị đang còn chấp vào cái sắc, chấp vào cái thanh, âm thanh, chấp vào cái mùi, hương, chấp vào cái mùi vị, chấp vào những cái vật, chấp vào những cái pháp. Thành muốn cái tâm mà không trù bất cứ chỗ nào là phải gạt hết 6 cái loại trần đó. In other words, in order for you to produce such a mind that dwells nowhere, what does it mean, the mind dwells nowhere? It means it is reliant on nothing. You're absolutely free of any dependency. Is that clear? How is that? That mind is free of all dependencies, okay, does not depend on 6 things. It does not depend on form, does not depend on sound, it does not depend on smells, it does not depend on tastes, it does not depend on tangible objects, it does not depend on dharmas. Dharma is anything your mind conceives of. It's called a dharma. Okay? Okay. If your mind is free from those 6 dependencies, then your mind is dwelling on nowhere. Is that clear? Cái tâm mà không trụ bất cứ chỗ nào là không có dựa vào cái lục trần, không dựa vào cái sắc, âm thanh, cái mùi vị, hương vị, cái vật, cái xúc giác vật và những cái pháp. Any questions about this? This is something that when we listen to sutras, you reflect upon yourself. It says, where am I in terms of this kind of mind, in my regular mental processes, in my regular thinking, form of thinking? What types of attachments do I have? Thì nghe kinh là quý vị tự xét lại, tự hỏi lại là kinh nói như vậy thì có nghĩa là sao? Có nghĩa là trong cái thường ngày đó, cái tâm chúng ta đó, nó nương tựa cái gì? Okay? Okay? For example, if you are an artist, okay, then what is your mind? You are a painter. What is your mind stuck on? Images, forms. Right? Chẳng hạn một cái vị họa sĩ, người họa sĩ, thì cái tâm đang chấp vào cái gì? Cái tâm người họa sĩ chấp vào cái sắc, cái hình tướng. Right? If you are a singer, just mention, by the way, that kind of profession, what are you stuck on? The sounds, right? A composer. Then you're stuck on the sounds. Your mind is constantly filled with sounds. And so this tells us that the nature
of our heavy attachments. Okay? Quý vị thấy không? Người họa sĩ thì chấp vào cái sắc, người ca sĩ thì chấp vào cái âm thanh. Okay? Thì cho quý vị thấy là mỗi người chúng ta có những cái chấp trước khác nhau, nó nặng nề hơn. Okay? Questions about this? All right. So, going back to the slide that we last stopped, okay, trở về cái tấm 308. That's where we started. So with that background information, we discussed the last few weeks, about this concept of the mind that dwells nowhere. Okay, so this is an anecdote. There is a herdsman called Dania. He says, I have boiled my rice, milked my cows. I'm living together with fellows near the banks of Mahi River. My house is covered. The fire is kindled. Therefore, if you like it, rain or sky. Okay, and the Buddha then says, I am free from anger. I'm free from stubbornness. I'm abiding for one night near the banks of the Mahi River. My house is uncovered. The fire of craving is extinguished. Therefore, if you like, rain or sky. Okay, this is an example of a contrast between those whose mind still dwells on something versus the Buddha's mind who's free from any type of dwelling. Okay, what does it mean? It means that when you say that the Buddha dwells on nothing, what does it mean? It means that it's only in comparison to those of us who still have dwellings. Is it clear? You understand the subtlety here? When the Buddha says he dwells on nowhere, he's not talking about anything. He just dwells on nowhere. It's nothing to talk about. He only talks about this is because of the herdsman called Dania. Is it clear? Thì thấy không? Ông nói là cái ông Dania này, ông chủ bò này đó, nuôi bò này, ông nói là tôi đã nấu cơm, tôi đã vắt sữa men bò tôi sống trong cái bờ sông, nhà tôi thì đã có nóc, lửa thì nó đang cháy, vì vậy mưa thì mưa đi. Okay, what is this guy dwelling on? Mr. Dania, what is he dwelling on? Cái ông Dania này, ngược lại, Phật thì nói là tôi đã không còn giận, tôi đã được giải thoát với cái cứng đầu, tôi đang ở một đêm lên bờ sông, và nhà tôi không có nóc, lửa của cái tham muốn thì nó đã tắt rồi, vì vậy mưa thì cứ mưa đi. What is Mr. Dania dependent upon, dwelling on? The house, right? That's his shelter. Right? His safety, his comfort. He's dwelling not on the house. The house here represents the attachment that we all have on, not only on the physical property, but also on the attachment to the safety, the attachment to the comfort, okay? The attachment to the familiar. You notice that? Okay, the comfort is represented by fire. Okay, the house represents a shelter. Okay,
I living together with fellows, my fellows near the banks of Mahi River, meaning that he's living with the people he knows, living with the familiar. Okay. Quý vị thấy cái nhà nó tượng trưng cho cái, không phải chỉ là một cái nơi an toàn thôi, cái nơi che chở thôi, mà thiệt ra nó còn tượng trưng cho có cái mình chấp trước vào cái sự an toàn, mình chấp trước vào cái sự quen thuộc, mình chấp trước vào cái sự thoải mái. Cái lửa là cái thoải mái. Okay? The fire gives them warmth. Okay? All right? Any questions about this? Therefore, he says, since I have everything I wanted out of life, rain you wish. It doesn't bother me. Thành ông này ông nói sao? Nói là bây giờ tôi có đầy đủ những cái tôi muốn, tôi cần rồi. Thành trời mưa thì cứ mưa đi. Nó không thể nào làm tôi phiền não được. He says, the rain will not afflict me. I'm above affliction. Tôi không thể nào bị phiền não vì cái trời mưa được. Is that clear? You feel smug, right? Huh? He says, I got money, I got my house, I got my safety. Right? Question? Okay. Slide 309. And then he continues. Gadflies and abound are not to be found with me. In meadows abounding with grass, the cows are roaming, and they can endure rain when it comes. Therefore, if thou like, rain, O sky. And the Buddha says, and then the Buddha responds, by me is made a well-constructed raft. I have passed over the nirvana, have reached the further bank, have overcome the torrent. There is no further use of a raft. Therefore, if thou like, rain, O sky. Now, this herdsman, Daniya, his sense of security is further enhanced by the fact he has a herd that's very healthy, is doing well. Okay? And that's his financial security, you will. Okay? Therefore, he's not afraid of the difficulties, of the changes in weather. So he's depending on his cows, and he feels happy about it. He feels content. He feels, if you will, successful. Okay? Ông này nói là tôi ruồi nó không có tới làm phiền tôi được. Mấy con cỏ, mấy bò nó ăn cỏ, tại nó mưa thì mưa, không khách nào mà phiền não tôi được. Ngược lại Đức Phật nói, tôi đã có một cái bè mà tôi đã dùng để qua tới Niết Bàn. Tôi đã qua tới cái bờ bên kia rồi, thành ra đã vượt qua cái khó ngại, cái chướng ngại của cái dòng nước xiết, thành ra tôi không cần cái bè nữa. Thành mưa thì cứ mưa đi. Okay. Whereas the Buddha says, I reached liberation by the use of a raft, a very well-made raft. Okay, and now I got it over here. Okay, this raft here, I can dispose of. I'm no longer attached to this raft. Okay. Ngược lại Đức Phật nói là tôi đã dùng một cái bè đã vượt qua cái dòng sông sanh tử rồi. Tại bây giờ tôi không cần cái bè nữa. Even the tools he used to become a Buddha, he even is able to be free from it. Ngay cái bè mà dùng để mà vượt qua cái biển sanh tử đó, Đức Phật cũng sẵn sàng bỏ luôn đó. You see, contrast that as you're framing that $1 million bill on your wall. It says, I made it.
Okay? That's attachment to your success. The Buddha, once he made it to he became successful, he says, I'm done. I'm not attached to nothing. That is true success. It's true liberation. You become successful, you reach your goal, and you're not dependent on your success. Your success it becomes irrelevant. Quý vị để ý, this is very subtle. Think about this. This is very subtle. When we succeed, we are proud of our success, aren't we? Quý vị thấy cái này rất là tế nhị. Khi mà quý vị thành công đó, quý vị rất hãnh diện với thành công quý vị. Đức Phật khi mà thành công lớn nhất đó, là thành Phật. Cái yếu tố thành công rồi, thành Phật rồi đó, không thấy cái gì mà đáng để mà hãnh diện hết. Why is that? Tại sao vậy? Why is that, John? Okay, listen more carefully. Yes. Any rest of you? Why? Tại sao như vậy? Huh? Why are we proud of success? Why isn't the Buddha not proud of his success at all? Tại sao Đức Phật không có hãnh diện về cái thành công lớn lao của mình gì hết? Tại sao vậy? Why is that? Yes. Yeah. Okay, listen more carefully. Yes, the rest of you. Why? Peter, why? Why isn't the Buddha not proud of his success? Buddhahood, trust me, is the most difficult thing you can attain. He's attained it, and yet he's not proud of it. Quý vị thấy cái chuyện lạ lắm. Cái chuyện thành Phật là một cái chuyện mà bất khả tư nghị, không thể tưởng tượng. Nó lớn lao không thể tưởng tượng được. Khi thành Phật rồi, Đức Phật thấy hoàn toàn không hãnh diện gì hết. Coi như không. Tại sao như vậy? Yes. Okay, that's why we said in Vietnamese. Listen more carefully. I gave you the answer half an hour ago. Yes. Tại sao như vậy? All the men failed so far. Let's see if the women are better. Pressure is on. Đàn ông thất bại hết rồi. Bây giờ đàn bà cái gì sao? Yes. Because why? Why not? Because he would feed his ego. What? He would feed his ego. Okay, listen more carefully. Yes? Why? He's only discovering what he already has. What is that to be proud of? He's already has it. Quý vị thấy không? Đức Phật thành Phật đã chỉ thành Phật tại mình phải thành Phật thôi, đâu có gì mà phải hãnh diện đâu. That's true wisdom. Quý vị thấy không? Cái đó mới cái trí huệ chân chính. You realize what you're supposed to be. That's all there is to it. What's the big deal? No one gets it. See, that's why you're confused. You think it's a big deal, but you are a big deal already. You just don't know it, that's all. He says, oh, originally I was a big deal, now I'm a big deal, so what's a big deal? No big deal. All these steps are big deals. That's the big deal. Because I set you up. Right? Quý vị thấy không? Mình vốn là Phật. Thì khi mình thành Phật thì mình chỉ thành Phật thôi. Mình đã trước gì mình là Phật rồi, có gì đâu mà phải hành gì. The opposite should be true. I submit to you. You should be ashamed you're not a Buddha. Instead of being proud, you should be ashamed that you're not a Buddha yet. Make sense? It's not what you want to hear. Okay. But I don't care. It's Sunday afternoon. It's my time. Quý vị nghe không? Thay vì quý vị hãnh diện khi thành Phật, quý vị ngược lại phải nghĩ rằng là nếu tôi chưa thành Phật là tôi phải là hổ thẹn. Tại tôi đáng lẽ phải Phật rồi. You should be a Buddha already. How come you're not a Buddha yet? Does it make sense? See, this is why you are called upside down. Bởi vì quý vị mới gọi là điên đảo.
You are proud of something that you're not supposed to be proud of. And you're not ashamed of yourself when you're supposed to be ashamed of yourself. Cái gì hãnh diện với cái chuyện không đáng hãnh diện, mà không hổ thẹn cái chuyện mà đáng hổ thẹn. So far so good? Okay, that's not what you want to hear. I don't care. Is it clear? Okay. 310. John is speechless. He rubs it in. He says. He likes to rub it in. This is maybe this is more applicable to you. cái này chắc nó có ý nghĩa hơn cho quý vị hơn. The herdsman says, my wife is obedient, not wanton. For a long time, he's been living with me. She's winning, and I hear nothing wicked of her. Therefore, if you, as I like, rain or sky. Cái này nó chắc có ý nghĩa hơn cho quý vị. Nói là vợ tôi nó rất là ngoan ngoãn và không có lộn xộn. Đã sống với tôi từ lâu rồi mà tôi không nghe gì mà xấu xa về danh tiếng xấu xa, hành động xấu xa với bà hết á. Mưa thì mưa đi. Okay? And the Buddha then responded, because this man here said so, the Buddha responded. He says, in fact, Đức trả lời, my mind is obedient, delivered from all worldliness. It has for a long time been highly cultivated and well subdued. There is no longer anything wicked in me. Therefore, if thou like, rain or sky. Phật trả lời, nói là cái tâm của tôi đó, nó được chế ngự rồi, nó được giải thoát trong tất cả những cái thế gian pháp. Và còn một thời gian lâu rồi cái tâm tôi nó được ngoan ngoãn và rất biết nghe lời. Vì vậy không có gì mà ác trong nó hết. Bởi vậy mưa đi. Okay? Need we elaborate on this? Do we need to beat a dead horse? We started explaining about this in the morning. Hồi sáng mà nói sơ rồi đó. If you missed the morning lecture, you have to listen to it again. It refers to the restaurant experience. Yeah. Okay. What does it tell you about this guy? This Daniya herdsman takes pleasure in, like the rest of you, controlling others. Đấy. Vì thế cái ông này như tất cả người phàm phu đó là thích làm chủ, thích điều khiển mọi người, thích khống chế mọi người khác. Whereas the Buddha, whereas the wise people, okay, they strive to control themselves. Ngược lại, cái người có trí huệ là từ chế ngự lại cái tâm của mình. Questions or comments? Ai có ý kiến, thắc mắc gì không? If you elaborate this a little bit, stretch this a little bit, okay? It seems to me that
like nowadays, aren't we? 老师， Oh, 谢谢谢谢。也是等一下再很好。好好好，很热哈，谢谢你啊。你坐下坐下，定睛，谢谢。Just like most of us nowadays, isn't one of the most important things that makes us happy is a partner? Right? If you don't have it, you wish you had one. Is it fair to say that? If you don't have a partner, you wish you had one. If you do, why is that some of you have this giggle when you look at me? I'm very serious. Just because I'm celibate doesn't mean that. I'm kidding. Okay, the point here is that for the majority of us, our happiness depends on companionship, on having someone. Okay, that's represented by the wife here to this guy. Okay. And not only is about having a companion, but also that the companion is obedient. Okay, now I'm going on a limb. You don't have to agree with me. Okay. Some of you prefer your companion not to be obedient. Yes? I doubt it. Okay. That's why sometimes it's better to have Charlie, our famous dog, who comes to lecture for the last 4 years, I think. Isn't that incredible? It baffles me, by the way. He comes to the lecture for 4 years now. Including Vajra lecture. He only missed only a few Vajra Sutra lectures. And he sits there and has his, turns his butt facing me. Anyway, maybe we shouldn't discuss too much about this concept of obedient wife. Huh? But the contrast, I want you to see this, is that for ordinary people, we depend on someone we love, okay, that we can trust and can love. Okay. Cái người phàm phu á, là cần nương tựa vào cái người mình thương yêu và mình có thể tin tưởng được người mình thương yêu. Agree? Okay. Whereas what does the Buddha says? The Buddha says, my happiness resides on the fact I'm able to conquer the biggest challenge, okay, my mind. Okay. Ngược lại, Đức Phật nói đó, cái người có trí huệ đó, thì cái người đó, họ biết cái hạnh phúc, họ được cái hạnh phúc của tại họ chinh phục được cái mà cái mà khó chinh phục nhất đó, là cái tâm của họ. Okay? And how is it manifested in terms of being to conquer yourself? Quý vị để ý nè, cái người mà chinh phục được cái bản ngã của họ, cái tâm của họ rồi, thì họ ra sao? This is says clearly in here. It has been highly cultivated and well subdued. Cái tâm mà chinh phục nó là phải tu từ lâu rồi và nó được chế ngự rồi. It takes time to learn to subdue your mind. That's what it says. Đức Phật, chính miệng Đức Phật nói, phải cần thời gian mình mới có cơ hội mình chinh phục cái tâm của chúng ta, tâm hưu tâm vượng của chúng ta.
Okay? To the point where there is nothing wicked in my mind anymore. Cho đến cái độ mà không còn một cái gì nó gian ác trong cái tâm của tôi nữa. Think about it. Isn't it fascinating? It doesn't say that I am the biggest philanthropist in the whole world, or I'm the wisest person, I'm the smartest person, I'm the richest person, I'm the most admired person. No, his success criteria is that is nothing wicked in me anymore. Quý vị thấy cái đặc điểm của cái Đức Phật là vậy. Đức Phật không nói là tôi là người giàu nhất, tôi là người nổi tiếng nhất, tôi là người giỏi nhất, tôi là người thông minh nhất. Mà Đức Phật nói cái thành công lớn lao nhất của tôi là không còn gì gian ác trong cái tâm của tôi nữa. Okay? Let me paraphrase it for you. Giảng cho rõ ràng hơn, cái chú quý vị giảng rõ ràng hơn một tí nữa. Okay? In order to get the point where there's nothing wicked anymore, we need to spend the time to keep on getting rid of all the wickedness we spot in our mind. Nói cách khác, muốn đạt tới cái cảnh giới mà quý vị không còn cái gì an ác trong mình nữa, thì quý vị cần bỏ thì giờ để mà gạt ra từng cái ác của nó. Okay? Is that clear? That is when you uncover your true treasure. Lúc đó quý vị mới tìm thấy lại được cái kho tàng vô báu của mình. Questions? Okay? Now, slide 311. Hershman Dania says, I support myself by my own earning. My children are all about me, healthy. I hear nothing wicked of them, therefore, if thou like, rain or sky. And the Buddha replied, I am no one's servant. With what I have gained, I wander about in all the world without being subservient to anyone. Therefore, if thou like, rain or sky. Okay? When the Buddha says, I wander about in all the world without being subservient to anyone, actually, this is the state of the Buddha. He is free to roam anywhere he wishes. That is true wealth, when you think about it. Quý vị biết không? Đức Phật nói trong cái phần này, Đức Phật nói là cái ông Anaya ông nói rằng là tôi có thể tự túc với cái tiền tôi làm, con tôi nó ở gần tôi và nó mạnh khỏe, tôi không có tin nghe gì thì xấu xa về tụi nó hết, bởi vậy mưa thì cứ mưa đi. Đức Phật mới trả lời rằng nói là tôi không có làm tôi tới cho ai cả, và cái gì mà tôi đã đắc được, đã chứng được, đã giúp tôi có thể đi khắp tất cả cái thế giới này và không cần phải lệ thuộc vào ai, bởi vậy mưa thì cứ mưa đi. Cái vị thấy không? Đây là Đức Phật nói rõ lắm, nói là thiệt sự là Đức Phật cái sự mà phước báu mà lớn lao nhất là có được cái sự tự do mà đi khắp cả mọi nơi. The biggest level of wealth you have is independence. You're free to roam anywhere you go. Think about it. Right now, you are still limited by what you can afford to go. Okay? Quý vị thấy không?
it shows the limit of your wealth. No matter how much money you have, you're still limited. Whereas the Buddha has the ability, the spiritual penetration to be able to travel anywhere throughout the universe. That's the nature of his blessings. Okay? Cái phước báu là có thể đi khắp tất cả cái pháp giới này. Ngược lại chúng ta người phàm phu đó là mình bị hạn chế bằng cái tài sản mình có thể giúp mình, cho phép mình đi được bao lâu đó thôi. Cái kỹ thuật nó có thể cho phép mình cái technology để cho phép chúng ta đi được qua xa đó thôi, không thể là đi xa hơn được. Questions or comments about this? Okay. So that is the end of the section about producing a mind that dwells nowhere. Okay, bởi nó tóm lại, đây là nói về cái phần mà sinh kỳ tâm, ưng vô sở trụ, nhi sinh kỳ tâm. That is the true wealth manifests in the ability to detach from your so to minimize your dependencies. Thành cái phước báo thiệt sự là chân chính là nó không cần là cái sự vắng mặt của cái lệ thuộc. Okay? Does it make sense to you? Yes? Questions? Comments? Ai thắc mắc gì không? Yes. Why do you need a wife? Why do you need a wife? I agree. I agree. Why do you need a husband? Why? You mentioned about something like that, love, husband and wife, to love is something like that, right? So Yes. you mentioned about that. So Why do we need a wife? Okay, that's a good question. Có câu nào ông hỏi tại sao mình cần vợ? Thì hỏi theo hỏi ngược là sao mình cần chồng? Why do you need a husband? Answer to the man here. I have never married, so I'm asking. You have never been married? You don't know what you're missing. So I'm just, you mentioned about something like love between husband and wife, husband, something like support each other, something like that. So I'm asking, why do you need a wife? Why do you need a wife? Why? Bây giờ ông hỏi tôi chứ bây giờ có gia đình hay chưa lập gia đình, bây giờ tại sao tôi phải cần vợ? Hả? Ngồi Yin, hỏi Ngân tại sao phải cần vợ? I'm asking Ngồi Yin now. She's a good cook. She's our temple cook. So you have to be careful. Okay. Cái mà này bà đầu bếp đó, quý vị phải cẩn thận. Tại sao phải cần vợ? Tại sao cần bà xã? Why? She says, because if you don't have a wife, no one's going to cook for you. Thầy đổi sơ. Thầy nói nếu không có vợ thì không ai nấu cho mà ăn. It's not the same? What? No. Is it the same food? Ông nói vậy đi ăn tiệm nó cũng giống nhau, nó sao không giống ăn nữa? Restaurant food is better. Nó đồ ăn tiệm ngon hơn, sao mà nó đồ vợ nấu ngon được hả? So wife only needs for cooking purpose. Am I right?
I'm not going there, John. Please tell him. The man has never been married. Tell him why does he need a wife. It's not too late yet. Okay, you married people or divorced people. Why do you need a wife? Yes. It's your choice, she says. Your choice. But why do you choose? His question is, why do you choose to have a wife? It's just a question that implies such ignorance. I just don't know. How can you say that? What's the point of having a wife? What's the point of having a wife? It's fair to ask. Why? Explain to me. Nobody can ask such a stupid question. Wait. Okay, now I feel the effect. I feel touched by this. because I share the same thing. Why do we need a wife? I ask myself that every day. Do I need a wife? Huh? So. But even Buddha mentioned that wife and husband is something like love between husband and wife, something like that. Yeah. Yeah, so I'm asking why. Why do we need a wife? Why? Because wife makes you happy, you silly man. Why does it make me happy? Thầy trả lời, nói cái ông cãi lộn nhau, tôi nói có vợ mới có hạnh phúc. Vô duyên lãng xẹt, không có vợ sao mà hạnh phúc được? How can you be happy without a wife? Is it wife an essential element to become happiness? Ask them. Yeah. They say yes. Probably yes. That's right. See? He agrees. Am I good? You agree with me, right? The essential element to happiness is a wife. This wise man says. Yes, John. John, by the way, this man is married, divorced, happily divorced. You're not divorced? But his wife will not live with him. That's what he's happy. That's why he's happy. That's not funny. Be careful. He gets offended easily when it comes to his wife. Yes, John? So does that mean to be happy from Matthew with a wife go, dearest, I am sad. Please nag me incessantly so I can be happy? Oh, that's a low blow. Forgiveness, Master. It's just getting infantile. I thought this was an adult. Why do we need a wife? Why? Tại sao mình cần vợ? Hả? Ngài con Ngân, tại sao vậy? Yin says, because, Yin says, it's interesting. She said, you need a wife because you need to pay her off. Cái bà con Ngân có lý. Bà nói là mình có vợ để mình phải trả nợ cho bà. I'm sorry, I didn't hear what you said. But you have to pay her back. Yes. Ask Robert. Have you met Roberto's son? He works his butt off his entire life. His wife never have to work. You tell me who owes who? I have 3 sons, They're all like that. and their wives are trophy wives. Uh-huh. Pretty. Very pretty. So wow, Uh-huh. the sons work their butts off. Literally work their butts off. Và nói là tôi có 3 người con trai. Vợ không ai làm việc hết á. Chồng đi hụt làm việc cả ngày, cả đêm. Rõ ràng là nợ vợ. You agree with that? It's right there. They own. Well, it depends, you know. Some people find, What do you mean it depends? well, some people may find happiness in life, and some people don't know. Depends. She owes him unhappiness, so she delivers. What's the problem?
Yes, Vicky. Vicky he's indignant. She's from Berkeley. You see Berkeley, and she's always has an opinion. You just have to make sure you ask for her opinion. She will formulate it for you. And that's the problem with Berkeley people, I found out. They always have an opinion on everything. There you go. Okay, why need a wife? Why do I need a wife? Yes. Well, for you, you may not need a wife. I mean, not the wife. Some people like to be married. So would you like to know? Yeah. Yeah, I agree. It's same as It's a decision that you don't have to be. I don't have to. No. See, that's the answer. You asked Some- her. She gave the answer. Some men work really hard to please a woman, and in turn, a woman works really hard to make a good home, a secure, good home for the husband and the children. Boy, it's hot in here. I realize I'm perspiring. Don't listen to yourself like about it. I'm serious. Bỗng nhiên thầy nóng thầy chảy mồ hôi nhễ nhại. There you go. Thank you, Joseph. Okay, anyone else would like to chime in? Why do you need to have a partner, a wife? Now is the politically correct term is partner. Yes? Because to me, it's instinctive to love someone, isn't it? Huh? Oh, and this is women like me for this. Right, isn't it? Isn't it instinctive to feel love for someone? Yes. Huh? You don't have to be taught, do you? Right? Quý vị nghĩ cho coi, không phải bỗng nhiên mình cái tự nhiên mình thương một người hả? Kim Điền, what do you think? Yes. You were such a liar. Right? So, to me, it seems like majority of the people, they get a wife because they instinctive need to love someone. You know, that love, that thing that people call love, actually is the instinct for affection, instinct for tenderness, instinct for intimacy that you don't have with most people. It's a private. It's intimacy that is very special. The bond, the special intimacy between two people. Okay? That expresses in terms of yin and yang. You too. You see, you shouldn't have asked the question. Now, I'm trying to get out of it too. Just go on with the lecture. I agree. Okay, any other questions? No? Can we move on? But the question is still unresolved. Why is there such a need? Why is there such a need? And Gu Yin answered already. Because you owe. Because you owe. It's not a yin and yang, it's the owing. Quảng Ngân nói rất đúng. Mình nợ nhau, phải trả. We have to pay back. We have to pay back. If you owe someone, you have to pay back.
mình nợ mình phải trả. Think about it. We have to pay back. Can't run away. Bỏ chạy không được. Can't run away. If you owe that person love, you cannot run away. Agree? Huh? Yes? Yes? Okay. That's the law of cause and effect right there. That's why we need a woman. Tại mình nợ nhau nên cuối cùng bởi vì mình mới thương. Khi mình nợ đồng mình phải thương. What, you can't hear? Okay. No. Okay, let's move on. Yes. So for Peter, being that we're bachelors, is it that we don't owe anybody, or only for this life, or in another life it can be very different? The question is a valid one. Another question, follow-up question. He says, what about this gentleman here? How come he hasn't married yet? Because no one has come to make a claim on him yet. Yeah. I never proposed a woman before. But I got proposed 3 times. 3 times. I got proposed, but I never proposed. Uh-huh. I never proposed, but I got 3 proposals. 3 proposals. I got proposals, but I never did propose. Saved by the bell. Only 3 times? Peter, how horrible. No, I got proposed 3 times, but I know. You are such a lonely life. You're such a lonely kind of person. Only 3 times? It's nothing to be proud of. You should be proposed at least a dozen times. so how many times is average? I would tell you more than 3. Yes. Some guys, some people say they don't need a wife or girlfriend. But Right. some guys, internally, they miss the companion and partnership. Some people are maybe denial. I don't know. I want to say something. She wants to say something. Yes. There's 2 things. If you have a good mother, Yes. that shapes the sons. My God, this is getting worse. This is getting worse. Can we leave the mother out of this? If you don't have a good mother, usually you don't like it. Roberta, can we leave the mothers out for now? Cái bà cái năm còn khó thi nữa. Bà nói ông này ông già hàng này ông nói là tôi á, chưa bao giờ đòi cưới ai hết, mà có 3 người đề nghị là nên cưới làm gia đình với tôi rồi. Để cười thầy nói ông sao kỳ kỳ dữ rồi, sao có 3 người à? Ông hỏi lại về trung bình là bao nhiêu? Thầy trả lời ít nhất là không thể nhiều hơn 3 lần. Yes. Xong rồi bà làm khó. Anh cái bà này làm khó tôi này, cái bà lùn lùn này bà làm khó. Troublemaker here. Bà làm khó, bà nói là nếu như mà có bà mẹ đàng hoàng, bà mẹ mà tốt á, là sẽ có người vợ đàng hoàng. Thầy nói làm ơn đừng để mẹ tôi ra. Yes. Okay. So how many times do you think is average proposals? Lifetime. No legal talking here. Average? I say 3 times a month. Ông hỏi trung bình là sao? Ông nói ít nhất 3 lần một tháng. 3 lần người ta đề nghị mình nên lập gia đình 3 lần một tháng. Does that answer your question? Okay, that's normal. I think that's actually I'm a little bit conservative.
All right. I'm not done yet. Okay? We're not done yet. Okay? Chưa xong. Okay? This point here, the topic, the subject is very relevant. Cái chuyện này cái chuyện quan trọng. It's relevant in the context of dwelling, producing a mind that dwells nowhere. You may think it's only a joke, may think it's irrelevant, but actually it's very, very relevant. Okay? Cái vị đừng nghĩ cái chuyện này nói chuyện hơi hợt đâu, cái chuyện nó rất quan trọng. Okay? The fact of the matter is that our nature is yin and yang. Cái bản tính con người đó là có âm và có dương. Okay? And therefore, the yin and yang have to be in balance. Like it or not. Quý vị không cần biết, con người mà cái âm và dương nó phải thăng bằng. Okay? There must be a balance between the yin and yang. That's why there's always pairs. Think about it. Quý vị nghĩ lại với quan. Vì như vậy bây giờ có từng cặp hết. Pairs of arch enemies. Pairs of the greatest lovers. It always comes in pairs because of the balance. Think about it. Quý vị nghĩ lại cho coi. Bây giờ cần cặp hết. Một cặp người thương yêu nhau, một cặp địch thủ không đổi trời chung với nhau, nó mới có thăng bằng được. It is a matter of fact. Don't laugh. It is a fact that the Buddha cannot become a Buddha unless there is someone called Mara, the demon king. Okay? For it to balance out. Okay? Phật không thể thành Phật được nếu như không có ma vương. Không thể nào thành Phật được. Think about it. Okay? So everything in our world comes in pairs. Think about it. Quý vị nghĩ ra cho coi. Cần một cặp. Bất cứ cái gì này trong cái thế gian này cần một cặp hết. To complete it out, to balance it out. Nó có sự thăng bằng được. Can you see that? You agree with that? That is a concept of, in Buddhism called duality. Cái đó là cái quan niệm của cái nhị nguyên. Có một cặp. Duality is yin yang. What's duality? Hả? Nhị nguyên. Ơ duyện. Duality. You need to have two. The balance, it is only balance when there's two. The two complement each other. Okay? It's just like a coin. The coin has two faces. Otherwise, it cannot be a coin. Think about it. Quý vị như cái đồng tiền ấy, nó có cần hai cái mặt, mặt phải, mặt trái. Cái nhị nguyên như vậy đó. Okay? So everything in this world here is based on the concept of duality. Tất cả trong cái thế gian này nó đều là nhị nguyên hết. Have you thought about that? That's why when you living beings, human beings tend to gravitate towards another person. Tại quý vị thấy con người mình đó, chuyên môn muốn tiến tới gần một cái người khác. Yes? Master, does Buddhism teaches dualism or non-dualism? Both. Both? Yeah. I thought Buddhism teaches non-dualism, non-duality. With duality as well. With duality as well? Yeah. So yin and yang as well? Yes. Không hỏi vậy đâu. Phật giáo dạy về nhị nguyên hay là vô, hay là nhất nguyên hay là vô nguyên, bất nhị.
Thì thầy nói Phật giáo vừa dạy nhị nguyên, vừa dạy nhất nguyên, vừa dạy tất cả. Yes. Yes, John. You said in this world, the Saha world, we have duality. Yes. But in which I agree, in the Buddha's world, he teaches equanimity. There's not good or bad, no discrimination, black or white. Yes. So is that a different world than our world? Bây giờ ông nói về tại sao cái thế gian này là có nhị nguyên, có nam có nữ, có âm, có âm có dương. Thì cái thế giới của Phật là nhất nguyên, không có âm, không có dương, không có gì hết. Nên là tại sao như vậy? Because what happened is that if you prefer to live in the world duality, you need that other face, the other side, to complete you. Okay? Tại nói cho rõ, Đức Phật nói cái sự thật là nếu quý vị sống trong cái thế gian pháp này, quý vị cần cái mặt kia mới đầy đủ được. Okay? That's why we always come in pairs in our world. However, when you come in pairs like that, you are not at your best. You are not happy all the time. We know we have a wife. Nhưng điều cái nhị nguyên, cái khổ của cái nhị nguyên là mình lúc sung sướng, lúc không sung sướng. The problem of duality is that sometimes you're happy, sometimes you're unhappy. Is it clear? Okay. Half and half. Half and half. Half and half, not necessarily half and half. For some people, 70-30. Some people, I thought that dualism. For a lot of these women, is 100%. I thought dualism concerns Chinese Taoism, not Buddhism. To the extent of my knowledge is concerned, by the way. It's because the people who realize the concept of duality have no way of escaping duality. They resign themselves to the fact that some days they're happy, some days they're going to be unhappy. They accept it. And you get what you deserve. Okay? Cái khổ của cái nhị nguyên là lúc mình hạnh phúc, lúc mình không hạnh phúc. Cái người phàm phu người ta chấp nhận cái chuyện nào, cái sự kiện là lúc mình hạnh phúc, lúc mình không hạnh phúc, chấp nhận cái chuyện đó. Còn cái người mà hiểu đạo sẽ không chấp nhận chuyện đó, sẽ vươn qua cái nhị nguyên. So what happens is that if you are satisfied with the duality, okay, you stay within that world. He says, because it's important, because that's the way it is. Okay? It's only because you don't know any better, that's why you accept it. You have no way, you have no way of getting out of duality. And this is the nature of the non-Buddhist pursuits. The Taoists may be talking about duality, but that, and they're talking about purity, but actually they still are stuck within duality. They still see birth and death as duality. Right there in the concept of Taoism, they say immortality is basically birth and death. Immortality is only a long life. It doesn't mean no death. It's still death. Long life is that you keep death at bay. You still have an opponent. Quý vị thấy không? Cái sự khác biệt giữa cái nhị nguyên với Phật giáo với những tôn giáo khác là tại vì những tôn giáo khác người ta trong cái thế giới nhị nguyên người ta chỉ thấy được cái đối tượng thôi. Bao giờ cần cái đối tượng. In duality you always have an object, your opponent, your pair. You're pairing, the one you paired with. Whether it's friend or foe, makes no difference. It's still a pair. Okay? If you accept it, then you confine yourself to that existence. The binding
the necessity of having someone else to complement you, to support you, to make you whole, to make you a coin. Is that clear? That's the worldly knowledge. Cái bên đạo giáo với những cái thế gian pháp á, thì người ta coi cái sự đối tượng là một cái dữ kiện tự nhiên, thiên nhiên. This is what a Taoist call nature. Nature to them is still dual. Nature is duality. Cái người đạo giáo gọi cái thiên nhiên thiệt ra là cái nhị nguyên. Cái nhị nguyên có sẵn trong thiên nhiên cái gì từng cặp hết. Cái gì nó cũng có cái đối tượng hết. Ok, gọi là cái nhị nguyên. Ok. 每个东西都有自己的对象，这就是二元。Okay? Okay, that is 世间法，这个是世间法。每个东西都有自己的对象。Okay? Now, in Buddhism, it says you are accept the fact that you have a world of duality is because you choose to be that way. Okay? And Buddhism says if you choose a world that is non-dual, you are able to rise above it and be free from duality. And that is when your happiness is absolute. It's no longer relative. Thành ra cái Phật giáo nói rằng là nếu quý vị mà biết chọn cái nhất nguyên là quý vị có thể vươn ra khỏi cái nhị nguyên, và lúc đó cái hạnh phúc quý vị, cái sự sung sướng quý vị nó chân thật, nó không còn đối tượng, nó không còn lệ thuộc vào bất cứ ai nữa. Your happiness is dependent on nothing and no one. That is what is meant in this section by the mind that dwells nowhere. Đây là cái ý nghĩa của cái ưng sinh, ưng vô sở trụ, nhi sinh kỳ tâm. Có nghĩa là cái tâm mình không hoàn toàn lệ thuộc vào bất cứ cái gì đó. Đó là nhất nguyên. That is non-duality. Is it clear? Text, you have a problem with that? No. Okay, that's non-duality. Okay, and it turns out, by the way, it turns out that if you reach non-duality, your happiness is total and it's complete. It's no longer dependent on anything else. Therefore, it's absolute. Bởi vậy khi mà mình tới được cái mà vô sở trụ đó, thì lúc đó cái an lạc, cái hạnh phúc chúng ta nó hoàn toàn, nó tuyệt đối. Any questions about this? Okay. Do you agree that it makes sense about the yin and yang and the duality thing? It is a very important concept. Yes. This is to the extent of my knowledge is concerned, but Buddhism is not for non-duality, neither for non-duality nor for duality, is what I know, to the extent of my knowledge is concerned. No. Not for duality and not for non-duality. That was Buddhism I know. Not for duality and not for non-duality. It's both. Buddhism is all-embracing. Buddhism says it's dual, and yes, it's non-dual. So it speaks on both sides of the mouth at the same time. That's why it is wonderful. That's why it is all-embracing. Thành ra ông hỏi
Như vậy Phật giáo mình nói là mình dạy về gì? Về cái nhị nguyên, nhất nguyên hay là vô nguyên, thì nói dạy về hết tất cả. Phật giáo mà nói mình vừa nhị nguyên vừa nhất nguyên rồi. Có nghĩa là mình có thể bao gồm hết tất cả. Cái giả và cái chân nó đều có trong đó. All the false and the true are inside the Buddhism. Because if you only teach about the truth, then there's no such a thing as called the truth without the false. Think about it. Think about it. If I talk to you about the truth, I better be talking to you about the false. Agree? Because I'm presenting you something that is not complete, is it? Okay? It's also the same thing. If I say something, I open my mouth and say, I'm speaking about the absolute truth, then there's also something called the absolute false. Because I'm describing it to you in a dual world. Cái gì hay, cái này cái sâu xa của Phật giáo mình đó, là khi mà nói về cái mà mình nói về cái chân lý thì mình phải nói về cái chân giả luôn nữa. Tại cái thế giới như vậy, khi mình mở miệng mà nói, tức mình đang trong cái thế giới nhị nguyên rồi. Mình mở miệng mà nói là trong cái thế giới của phàm phu rồi. Thành mình nói phải nói cho nó đầy đủ. Thế nên Phật giáo nó dạy vừa giả vừa thật luôn, cùng một lúc. And therefore Buddhism teaches, mind you, listen carefully. Buddhism teaches about both the truth and the false have to exist at the same time. Thành Phật giáo mình dạy vừa chân vừa giả nó phải cùng hiện diện ngay một lúc đó luôn. That's total freedom. Như vậy mới hoàn toàn tự do, tự tại được. Mình không chấp vào cái chân, mình không chấp vào cái giả. Therefore, you have total freedom because you are not attached to neither false nor truth. That's Buddhism. Hiểu chưa? Phật giáo không được chấp gì hết. Thành vừa chấp hết cả hai. Hoặc là không chấp cả hai. So Buddhism, you can say, I'm attached to both the false and the truth. And at the same time, neither you say, I'm also attached to neither the truth or the false. And you say you have no attachments. And you have no attachments. That's no attachments right there. Because there's no other way to express no attachment. Okay? And this is what used to bother me, because it's speaking from both sides of the mouth at the same time. But that's Buddhism, because it has described the total picture. You have described both sides of the coin. If you understand Buddhism when you become enlightened, it's nothing to talk about. But when I explain it to you, I have to describe to you both sides of the coins. Is it clear? Khi mà quý vị giác ngộ rồi thì quý vị không có gì để mà nói. Mà khi mà quý vị mở miệng ra nói là phải giải nghĩa, giảng hai bên cùng một lúc. Ok? Cái sự thật nó phải hai bên cùng một lúc. Okay? So what happens is that if you can produce a mind that dwells nowhere, the other person can recognize you right away. Chẳng hạn như quý vị tới một cảnh giới mà quý vị đã có thể sinh một cái tâm mà bất trụ rồi á, ok? Cái người kia mà đã sinh cái tâm rồi, nhìn cái vị nhận ra ngay tức. They can see you right away. And guess what? It's nothing to be said. Không có gì để mà nói hết. It's only because I explain it to you. That's why I need to talk about both sides. Khi mà thầy giảng cái gì, thầy phải giảng hai bên. Okay? So for example, I got on Facebook and they have a lot of groups that says a newsletter about enlightenment. Thầy lên Facebook, thầy có những cái nhóm mà nó nói về giác ngộ. And they talk in great lengths about enlightenment. And they said,
If you wonder about enlightenment, go and read up on enlightenment, this enlightenment group. We have everything, all the literature about enlightenment. Thành ra nó nói nhau, họ rủ nhau nói là quý vị muốn biết về giác ngộ, về cái nhóm, tới nói chuyện cái nhóm này, nó giảng hết tất cả về cái giác ngộ. I tell you, the people who set up a group about enlightenment are unenlightened people. Cái nhóm mà dám tổ chức nói về cái giác ngộ, tổ chức cái hội giác ngộ là những cái người không giác ngộ mới có hành động như vậy đó. Enlightened people would never organize or write a newsletter called enlightenment. Cái người giác ngộ không bao giờ tổ chức một nhóm cho người giác ngộ, hoặc là biên cuốn sách, hoặc là cái tờ báo về giác ngộ. Only unenlightened people would do that. Okay? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. 312. The Dharma of Pure Land. Subhuti. Suppose a person had a body like Sumeru, king of mountains. What do you think? Would that body be big? Subhuti said, very big, well honored one. And why? It is said by the Buddha to be no body, therefore it's called a big body. Sư Bồ Tát, 譬如有人身如须弥山王，于意云何？是身为大不？须菩提言：身大世尊，何以故？佛说非身，是名大身。Tu Bồ Đề, thí dụ như có người thân như Tu Di Sơn Vương, y ông ra sao? Thân đó lớn chăng? Thưa Thế Tôn, lớn lắm. Tại vì sao? Phật nói phi thân nên gọi là thân lớn. The Buddha now, this is very the interesting thing about the way the Buddha teaches. Quý vị nghiên cứu cái kinh của Phật đó, mới thấy được cái tế nhị của cái lời dạy của Phật. Remember, we are around section 10, which is 1/3 of the way, and he talked about the major concept already called non-dwelling concept. 1/3 của kinh, mình tới 1/3 của kinh rồi. Kinh giảng về cái quan niệm là vô sở trụ, vô trụ, okay? Vô trụ là không có dựa vào cái gì hết, không có ỷ lại vào cái gì hết, okay? Non-dwelling, meaning you dwell on nothing, you depend on nothing, you depend on no wife. That's non-duality. Okay? Vô không trụ tức là không nương tựa với ai hết. Okay? Không nương tựa chồng, không nương tựa con, không nương tựa vợ. Okay? And now, even so, when you understand about the concept of non-dwelling, you still have some very subtle attachments. Mặc dù đã tới được cái cảnh giới mà hiểu rằng là vô sở trụ rồi đó, vô trụ rồi đó, quý vị vẫn còn những cái chấp trước nó rất là vi tế. That's why the Buddha continues to address these types of more subtle and more refined attachments. Thành cái kinh ấy Phật tiếp tục giảng cái này rất tế nhị, đang giảng về cái phần mà những cái sau khi cái vị đã tới trình độ mà sinh cái tâm mà không vô sở trụ rồi đó, từ quý vị trong đó nó vẫn còn những cái chấp trước nó rất là vi tế. Thành Phật giải tiếp. Okay, that's why now the Buddha says it's a concept of big. Okay, attachment to big, of size. Cái này là một cái chấp trước về cái lớn và nhỏ. Okay, so in our world, Sumeru is the biggest mountain there is. Trong một cái thế giới, cái núi Tu Di là cái núi lớn nhất. This is psychically speaking. You open your heavenly eye. Khi quý vị mở cái mắt thiên nhãn quý vị thấy được cái núi Tu Di. You see the Mount Sumeru. Okay, a certain level of heavenly eye, you can see Mount Sumeru. The size, the shape, how big it is. This is the biggest mountain in our world. Okay, nothing as big as Mount Sumeru.
Tôi thấy được cái núi này, núi Tu Di là cái núi lớn nhất trong cái thế giới này. Okay. And it is about 80,000 yojanas, nó cao 8 vạn do tuần. Okay, it's very very tall. Okay, actually, it is tall to the point where it is at its peak. Trên cái đỉnh của nó is where the second desire heaven is. Trên cái đỉnh của nó là cái tầng mà của cái cõi trời thứ nhì trong dục giới. Okay, trong đế thích nó sống. That's where the chakra lives. The heavenly king called chakra lives. Okay, I'm on slide 316, tấm 316. So the Buddha says, if you have a body as big as Mount Sumru, Đức Phật nói nếu cái vị có một cái thân nó to như núi Tu Di, cái nó lớn hay là nhỏ. And so Subhuti replied, of course it's very big because one of the biggest things we have in our world, and therefore it's very big. However, it's what the Buddha talked about, the wording the Buddha used is actually points out to the naming convention. It's not absolute. Therefore, because of that, it is a big body. Khi mà nói về cái danh từ thì cái chữ to với nhỏ nó chỉ là một cái danh từ thôi, thành ra nó không phải là tuyệt đối. The truly big body is the Dharma body. Thì cái thân thể mà lớn nhất là cái pháp thân của chúng ta. What is the Dharma body? Cái pháp thân là sao? Tiểu vô nội, đại vô ngoại. Okay. Có nghĩa là tất cả nó đều ở trong đó, mà không có gì ở ngoài đó. It means the Dharma body, the nature of Dharma body is that it is so big that nothing is not contained in it. Okay, nó bự đến độ, lớn đến độ mà không có gì nó nằm ở ngoài. And it is so small there's nothing inside of it. Và nó nhỏ đến độ mà không có gì ở trong nó hết. So that's the two extremes, the biggest and the smallest. Okay, that is the Dharma body. Cái pháp thân nó như vậy. Any questions about this? Okay, moving on. 317, yes. Normal body is without measure, right? Yes. So you're saying that makes it small? Mm-hmm. Okay. Because again, it's a world duality. When we express the Dharma body in the language that you want to understand, we have to describe both extremes. It's so small that nothing can be contained in it. That's the one extreme. But it's so big that nothing is outside of it. That's the Dharma body. The whole spectrum. Is it clear? No, go on. It's okay. Don't worry about it. Yeah. 317. Subhuti, suppose there was as many Ganges rivers as there are grains of sand in the Ganges river. What do you think? Would the grains of sand in those Ganges rivers be many? Subhuti said, very many were honored one. The Ganges rivers alone will be incalculable. How much more so the grains of sand in them? Subhuti, 如恒河沙中所有沙数
如是沙等恒河，于意云何？是出恒河沙，是什么？怎么念呢？这字怎么念？逆为多部，须菩提言：甚多世尊，但出恒河，上多无数，何况chỉ xa. Tu Bồ Đề, như nhiều sông Hằng bằng cát trong sông Hằng, ý ông ra sao, số cát của sông Hằng ấy nhiều không? Tu Bồ Đề nói: thưa Thế Tôn, rất nhiều, ngay cát sông Hằng còn nhiều vô số, huống gì là cát. Okay, now he's using an analogy. This is the cleverness of the Buddhas in teaching. He likes to use analogies to express, to convey these concepts that are difficult for us to convey. Okay, by using the analogy of the Ganges sands and Ganges rivers. The Ganges happen to be the biggest river in India, and Ganges translates as blessings river. Cái sông Hà là cái ví dụ mà thông thường dùng trong cái Phật giáo để biểu tượng cho những cái vô số. Thì sông Hà là một con sông bên Ấn Độ được dịch ra là Phước Hà, which is relied on for transportation, for planting, for commerce, for culture, and brings on great benefits. Nhờ cái sông này á, mà có sự lưu thông, có sự trồng trọt, có sự thương mại, có văn hóa và có rất nhiều cái lợi ích cho dân chúng. And many Indians consider this river to be sacred. To be able to see a way in to bathe will bring on many blessings. Bên người Ấn Độ đó và có truyền thống là tin là cái sông là sông linh thiêng, có thể tới gặp sông và vào tắm trong sông ấy, thì có thể gặp đem được nhiều phước đức rất là lớn. And therefore it's sometimes translated as came from the heavens. Bởi vậy thường được dịch ra là thiên đường lai, là từ cái cõi trời nó xuống, nó tới. Okay? All right. 321. And it is in the Buddhist Sutra there is a reference of the origin of the Ganges rivers. Trong cái kinh Phật đó, có miêu tả rất rõ ràng cái nguồn gốc của sông Hằng này. Okay, is it beyond the scope of our sutras? I thought this I would bring it up as a reference. Okay, for those of us who are reference-minded. And in particular, the Ganges River, the important concept here is not so much historical, but the use and analogy of its very fine sands. Cái sông Hằng này nó có cát nó rất là mịn. Okay, therefore, for us to count the sands of the Ganges River is impossible, an impossible task. Ta nói về mà đếm cái số cát ở sông Hằng là một cái chuyện không thể đếm được, cái số không thể đếm được. And so therefore in the Buddhist Sutras it's a popular analogies for uncountable numbers. And when they say that if you take every one fine piece of sand of the Ganges rivers as equal to the number of Ganges rivers, so you have the power to uncountable power. So it is even uncountable. You cannot possibly imagine. The uncountable to the power of the uncountable, if you will. Okay. Thành ra đây là một cái dụ cho những cái số mà mình cũng không thể tưởng tượng được. Okay. Why? What for? Tại sao như vậy? Why? Tại sao? Why is it the Buddhist sutras always refer to have this kind of analogy of Ganges rivers? It is to help you put an end to your trying to understand.
Cái này để cho quý vị bớt cái thói, cái tập khí là mình đòi hiểu. You need to understand. He said, you need to get to the bottom of it. There's no need to get to the bottom of it. Not yet. Okay. Mình bỏ thì giờ mình hiểu nó chỉ phí thì giờ, chưa phải lúc để mà cần tới hiểu rõ ràng như vậy. You don't need to understand it completely yet. Okay. It's not that critical. You understand? You have a total picture right now. Okay. Không cần phải hiểu rõ hết tất cả ngay bây giờ. Okay. Sometimes you have to be smart and then move on and say it's not beyond, it's beyond my understanding. Therefore, let me move on. Okay. Tại vì khi mình học vậy, mình phải chấp nhận mình không chưa hiểu được, mình cứ tiếp tục đi cái đã. Rồi trong tương lai mình sẽ hiểu. Eventually, you will see it yourself. Okay. So the sands of the Ganges River is as fine as flower. Even it is said that so fine that you cannot be seen with the naked eye. And each sand here each grain of sand becomes another Ganges River. So it's mathematically it's a lot. You have to stop thinking about it. That's basically it. Mình không cần phải hiểu rõ cái số đó. And we're on slide 324. Subhuti, I will now tell you the truth. If a good man or good woman used the 7 precious gems to fill the 3,000 or 8,000 worlds, equal in number the grains of sands in all those Ganges rivers, and gave them as gift, would have obtained many blessings. Subhuti said, very many were honored one. Subhuti, 我今实言告汝，若有善男子、善女人，以七宝满弥所恒河沙数三千大千世界，以用布施得福多不. Subhuti言, 甚多世尊. Tu Bồ Đề, nay ta nói thật cho ông, nếu có thiền nam tử, thiền nữ nhân dùng 7 báu đầy tam thiên đại thiên thế giới, như số các sông Hằng trên để bố thí, thì phước đức nhiều chăng? Tu Bồ Đề nói, thưa Thế Tôn, rất nhiều. When you talk about merit and virtues, khi nói bàn về cái công đức, okay, the merit and virtues, blessings and virtues that are without outflows surpass those with outflows. Những cái công đức nó vô lậu thì nó sẽ quý báu hơn, nó nhiều hơn là cái công đức mà nó hữu lậu. All unconditioned blessings virtue surpass the conditioned blessings virtue. Nói cách khác là cái vô duyên phước đức thì nó nhiều hơn là nó có giá trị hơn là hữu duyên phước đức. In the prior section, the first 4 fruitions of the sage of a small vehicle are taught not to grasp at marks or have any attachment to the self, to dharmas, or to emptiness. Cái phần trước của cái kinh đó đang dạy cho những cái vị A-la-hán là của bộ bên tiểu thừa đó, là không nên chấp vào tướng, không nên chấp vào cái ngã, cái pháp và cái không. Okay. There must be they must shed themselves so that they're entirely without attachment. In particular, attachment to the mark of giving. Thì họ được dạy, được nhấn mạnh, họ được dạy rằng là phải bỏ hết tất cả những cái chấp trước, nhất về là cái chấp trước về cái tướng của cái bố thí. Okay? So,
So this is where this section this section emphasizes. The Buddha said, suppose a man or woman who has cultivated the 5 precepts and 10 good deeds. Okay, meaning this is a person who follows the precepts and cultivates all good. Đức Phật mới dùng cái ví dụ nói là bây giờ một cái người thiền nam tử, thiền nữ nhân này trì giới và tu thập thiện. Okay, là một người sống cuộc đời rất là thanh tịnh, mà dùng cái thất báu để mà chứa đầy hết cái tam thiên đại thiên thế giới, mà nó nhiều bằng cái số các sông Hằng đó, thì như vậy phước đức nó nhiều là không nhiều. So here he first talked about an incalculable number, uncountable number. Now he uses the uncountable numbers to use as an analogy of giving the precious gems in uncountable numbers as an act of giving. And would that be a lot of blessings? Thành cái này để nhấn mạnh rằng đó, khi vì cho những cái thất báu mà nó nhiều trong cái như cái tam thiên đại thiên thế giới của sông Hằng đó, thì nó phước báu rất là nhiều. However, the normal people cannot understand this, including Subhuti. He says that I am unable to conceive of such Ganges rivers. Okay, nothing to say of the grains of sands of Ganges rivers. So that's why I say very simply, very many. Okay. Thành ra Tu Bồ Đề rất là khôn ngoan. Nói là con không thể nào mường tượng được cái số lớn như vậy. Thành ra đừng có nói chuyện mà số lớn của cái cát của sông Hằng nữa. Cái đó là còn không thể tưởng tượng được. Thành ra con chỉ nói là rất nhiều. Okay? So here I want to stress to you that you have to be careful on what you believe in. This is what I see time and time again. Cái này là thầy muốn tới đây, thầy muốn dùng cơ hội này nhấn mạnh là nhắc lại quý vị là quý vị đặt cái lòng tin trên đúng chỗ. Tại thầy thấy này quá nhiều này. I saw people placing the faith on the wrong places. Thầy thấy có quá nhiều người đặt cái lòng tin ở chỗ sai lầm. Okay, and as a result, they believe in the wrong things, and they are nowhere near progressing any closer towards liberation, towards enlightenment, towards light. Thành vì đặt cái lòng tin nó sai lầm đó, thành quý vị những cái người đó người ta không có đi về đúng hướng, họ chỉ dậm chân tại chỗ thôi. Okay? Questions or comments? Buddha talk about 5 precepts? Yes. What are these? What are the 5 precepts? Yes. The 5 precepts are the fundamental rules of morality in Buddhism. Ông hỏi về cái giữ ngũ giới. Ngũ giới là cái gì? Thì thầy nói ngũ giới là cái nền tảng của cái đạo đức của Phật giáo. Okay, it is basically the 4 major principal precepts. Ngũ giới nó có bốn cái phần chính. There's no killing, không sát sanh, no stealing, không trộm cắp, no sexual misconduct, không có tà dâm, no lying. Those are the 4 major ones. Bốn cái tập khí mà nó cực kỳ nó nguy hiểm quý vị. These the first 4 are the most often violated. The most common mistakes that people make that will make them sink lower. Sink hell? Yes. Sink hell? Yes.
Even a lay person may sink into hell then if he violates Yes, the you lay people are not protected from the hells. Even the lay people? Yes. Even lay person fall into hell? Including left-home people, we're not shielded from the hells either. There's no preferential treatment. Actually, it's easier for us to fall to the hells than you guys. Okay? That's why the training for left-home people is much stricter than yours. So anyway, these four precepts are the most often violated, often the most common mistakes that people make. Bốn cái giới đó, đầu tiên đó là 4 cái giới mà nó dễ, mà mỗi người phàm phu nó dễ phạm nhất. Killing, number one, killing. Thứ nhất là sát sinh. We're referring to the killing of other living beings, meaning human beings in particular. Including cockroaches too. Including cockroaches, but cockroaches is not as heavy as killing a human beings. The fact of the matter is that the reason that this world is getting worse because we kill other living beings. Cái lý do mà cái thế giới này nó càng ngày nó càng tệ là tại vì mình phạm cái tội giết người khác. We justify killing other living beings. That's why the world is getting worse. Our world is getting worse. Cái hiện tượng mà chúng ta cho phép mình giết người khác đó khiến cho cái thế giới này nó càng ngày nó càng suy sụp. We feel justified in killing others. That's a sickness. That is a sickness. In whatever reason it is, could be self-defense for some people. I kill cockroaches, 5 cockroaches every day. You kill 5 cockroaches every day? Every day, almost average 5 cockroaches. 150 a month. No mercy for cockroaches, by the way. No compassion for that. No I have compassion for my pet, but not for cockroaches. Okay. I don't know what to say. I don't know whether I feel sorry for you or for the cockroach. Let me put it this way. The more you meditate, the easier it is to let go of that natural tendency to kill cockroaches. It's that simple. It's not something you can rationalize. Okay? It is something that you feel. You feel naturally compelled not to do or to do. Okay? It's not about meditation. It's not about intellectual reasoning. It's about whether you feel it's okay to do or it's not okay to do. Okay? That's precepts, by the way. Precept is not about reasoning. Precepts, by the way, this is the most common misunderstood part about precepts. Okay? Quý vị biết không? Ông này ông nói là tôi mỗi ngày tôi giết 5 cái con gián. Cái xứ này, xứ Los Angeles này gián nó nhiều lắm, tại ông giết mỗi ngày 5 con chuyện thường. Okay? Thì ông nói tôi thể thương chó thương mèo, tôi không thể nào mà tôi thương, không có cái lòng thương gì từ bi cho cái tụi gián. Thì thầy mới nói là nếu ông chịu khó ngồi thiền thêm nữa thì một ngày nào đó ông sẽ thấy ông không còn muốn giết con gián nữa. Tại vì cái này là cái giới đó, cái giới không phải là cái tướng bên ngoài, mà cái giới từ cái tâm mình nó ra đó. Cái giới mình không muốn sát sanh nữa. Mình không muốn làm, chứ không phải mình còn cái hành động nữa. Nên cái hành động nó không quan trọng nữa. Mà cái tâm mình đó, cái giới là dựa nơi cái tâm đó.
cái tâm mình không còn như vậy nữa. This is what commonly misunderstood about the precepts. They think precept is if you're not supposed to kill. Actually, precepts is about your mind not wishing to kill. Cái giới, giữ giới là cái tâm đó, là mình không muốn giết nữa. That is where you keep your precepts. The act of killing here is a coarse act. It's not that. Before that, there is something called the thought of killing. Before the actual physical act of killing, there's a thought of killing that arises. Okay? Quý vị biết không? Trước khi mình giết con gián đó, mình phải sanh cái tâm là mình muốn giết nó. Okay? So the violation of the precept is at the generation of the thoughts. Nên cái mình phạm giới ngay cái chỗ cái tâm mình đã sanh cái tâm như vậy rồi. Whereas if you keep precepts purely, even that mind who says I want to kill it does not even arise. It's not even possible for you to even to think about it. That's precepts. Thành ra cái giới mà chân thật á, là không có thể sanh luôn cái tâm á, là mình muốn giết nó nữa mới gọi là giới. That is what the precept the Buddha is teaching about. It's not about the act of going fishing or shooting at a squirrel or squashing a cockroach. That's the coarse form. What the Buddha is talking about, the 5 precepts, is that the desire to kill is not even there. Thành cái giới của Phật giáo mình dạy không phải là cái tướng bên ngoài, là cái tướng là mình đè bẹp con gián, hoặc mình bắn con sóc, hoặc mình cắt cổ con vịt. Okay? Cái đó là cái tướng thôi. Cái giới mà Phật dạy ấy, là ở cái tâm mình không còn muốn hại nữa mới gọi là cái giới. And this is what my teacher, Master Srinivas, says: no fighting. That is the precept of non-killing. Bởi vì Ngài Tịnh Hóa mới dạy vô tranh. Okay? Fighting is actually alludes to the fact that desire to kill, to win, to prevail. Thành ra cái vô tranh Ngài Tịnh Hóa ý nghĩa nó ở chỗ đó, không phải là đánh đấu nhau đâu, không phải là giành giật nhau đâu, là ngay trong tâm mình không có cái tư tưởng giành giật nó luôn. Okay? That's what the Buddhist precepts is about. Okay? You start first by refraining from killing. Before you get to the mind, you have to physically refrain from killing. You say, okay, I feel like killing, I feel justified in killing, but I'm not going to do it. And when you stop yourself from killing long enough, okay, this is what precept is about. Bởi cái pháp Phật giáo nó hay dễ sợ lắm. Nó không phải là nói là muốn giữ cái giới đó, là quý vị nói là tôi muốn giết con gián này, nhưng tôi nhất định không giết. Mình không chịu giết. Mặc dù mình muốn giết, mình không chịu giết. Đó là cái cách giữ giới đầu tiên của mình. Mình dằn cái tâm mình lại, không chịu giết, thì từ từ cái tâm mình sẽ không còn muốn giết nữa. If you stop yourself from trying to kill the cockroach, even though you feel justified in killing it, okay, for all the reasons in the world, okay, you say, no, I'm not going to kill. If you keep on stopping yourself like that, one day, not very far away, your mind says, I'm no longer wish to kill the cockroach. That's the beauty of the precepts right there. Cái này là cái hay của cái pháp giữ giới Phật giáo mà nói, là dạy quý vị là dằn cái tâm lại. Khi mình dằn tâm nó đủ lần rồi, tự động cái tâm mình không còn nó khởi nữa, là đòi giết nữa. Because you now, let me stress this for you, you now uncover your compassionate nature. Tại sao? Khi mà quý vị mà cứ dằn cái tâm mà không chịu giết đó, thì tự động quý vị sẽ không còn muốn giết. Thì lúc đó quý vị mới thấy được cái bản tính từ bi của quý vị. You discover your nature, your compassionate nature. That's the beauty of the precepts right there. Cái pháp giới pháp nó hay ở đó. Không phải là cái chuyện, không phải cái hành động, mà để cho quý vị khám phá ra cái lòng từ bi của quý vị.
That's why we keep precepts. Not because we feel smarter or superior, because we want to see who we really are. Except for cockroaches. Except for cockroaches. Ông này vậy đó. Nói ông phải những vài tháng ông mới hiểu. It takes Peter about 2 months before he assimilates it. I'm ready to read 100 times anyway. I can get ready, okay? There's no problem. Yeah, 100 times. give it 2 more months. I know your pace. It takes time. Some of us takes time. You see, the women, they're faster. They're more malleable. Okay? Yeah. The men are a little bit more rigid. But once you commit to it, then you stick to it. It's different. Yin and yang. Yeah? Okay? Are we all happy? Both the yin and the yang are happy? Very happy for a very hot day. Ngày này nóng nhưng mà quý vị ngồi and you can sit here and discuss this. It's very remarkable. Okay? All right. We end here today. Thôi mình ngừng lại ở đây. 3:30. Any final question? Ai thắc mắc gì khác cuối cùng không?